Faster Việt Nam tự hào là đơn vị nhập khẩu và phân phối độc quyền các sản phẩm, máy sản xuất cửa nhôm, cửa nhựa, phụ kiện máy, vật tư ngành cửa, bán chạy số 1 trên thị trường Việt Nam. Tất cả anh em chúng ta có thể nhìn vào đây, vết cắt rất là đẹp. Tôi vừa cắt thử rất là nhiều lần trên cái sản phẩm F55 cắt nhôm sinh tha dày 2A Quảng Đông chính hãng. Tất cả quý vị anh chị chúng ta có thể nhìn vào cái đề C rất là mỏng, rất là nhỏ, không có tình trạng hút đề C hay là vấp nhôm, nổ nhôm. Vâng, vết cắt rất là mượt mà rất là đẹp, và sản phẩm cắt chưa có dầu làm mát. Khi chúng ta cắt thì đề C sẽ tự động trượt xuống ra khỏi cái máng trượt đề C, rất là an toàn, và máy cắt rất là khỏe, đúng không ạ? Dạ vâng, xin kính chào toàn thể các anh em trong ngành nhôm kính trên sắp 63 tỉnh thành. Thì như các anh em đã biết, trong ngành nhôm kính thì hiện tại thì nhôm sinh pha đang rất là phát triển, để mà đầu tư để mà làm đủ một bộ cửa nhôm sinh pha thì cái con máy cắt rất là quan trọng. Và thường thì những anh em nào mà đang vốn rất là hạn chế thì nhưng mà muốn sử dụng những cái loại máy cắt hai đầu thì thường anh em sẽ suy nghĩ đến là mình sẽ mua một cái dòng máy 05. Bởi vì cái dòng máy cắt hai đầu bây giờ hiện tại là 05 là dòng rẻ nhất trên thị trường hiện nay. Đấy. Nhưng mà để mà lựa chọn một cái dòng 05 nó giá cả nó vừa phải, rẻ nhưng mà chất lượng thì đó là điều không hề dễ. Đấy. Cho nên là vì thế hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho anh em một dòng sản phẩm 05S cải tiến, và sản phẩm này được hảo hành cho anh em đó là 3 năm 36 tháng cho anh em sử dụng. Sản phẩm này là của công ty xuất khẩu Faster Việt Nam, với cái màu sơn là sơn tĩnh điện 100% từ thân máy đến gần bệ máy, và nước sơn nó là màu xanh ngọc lục bảo. Đấy. Thì phía trước mặt của anh em đây, máy cắt nhôm hai đầu F55. Đấy, là máy Faster 55 đấy ạ. Thì anh em có thể thấy đây thì cái hai đầu máy chúng tôi thì có thể cắt được hai góc, đó là cắt góc 45 độ, góc 90 độ. Và chúng tôi sử dụng motor 1,5 kg, motor 3 cổ bi. Anh em nhớ nha, là cái motor này là motor tích hợp là 3 cổ bi nha, chứ không phải là motor 1 cổ bi như cái dòng thông thường khác nha. Và chúng tôi sử dụng là lưỡi cắt là Gogen, lưỡi cắt 405 của Nhật Bản. Thương hiệu lưỡi cắt đang là tốt nhất Việt Nam hiện nay. Đấy, cao cấp nhất. Đấy. Và anh em thể thấy đây thì tôi thể giới thiệu chi tiết, một số chi tiết cho anh em. Đấy, tham khảo về cái dòng máy F55 của chúng tôi. Thì anh em thể thấy những cái dòng 05 thông thường khác cái bệ thép này, cái bệ thép, cái mặt bít của cái hai đầu máy rất là nhỏ, nó chỉ tầm bằng này thôi. Nó không có cái bảng to bằng này. Nhưng mà chúng tôi đã cải tiến hơn, nó là làm cái bảng to thế này để cho anh em sử dụng chắc chắn khi anh em đưa cái nhôm vào này. Đấy, là hai cái đầu máy đưa cái nhôm vào thì nó sẽ rất là khít. Đấy, cho anh em sử dụng. Đấy, nó không bị lệch cái góc cắt của anh em. Đấy. Và cái bảng điều khiển của chúng tôi này là bảng điều khiển tích hợp tiếng Việt này, chuyển hóa qua tiếng Việt là 100% để cho anh em dễ sử dụng. Đấy. Và cái phần thước nẹp của chúng tôi này được nẹp nhôm bảo vệ này, thước nẹp và inox khắc CNC nha, sẽ làm không bị cong vênh cái thước khi anh em sử dụng lâu dài. Đấy. Và phía này chúng tôi sẽ sử dụng đó là tích hợp thêm cái đèn led này và hệ thống kính núp cho anh em lấy cái thước chuẩn xác hơn. Và đầu máy số 2 của chúng tôi di chuyển trên cái ray trục phi 32 thép nguyên khối nha anh em.
Đấy. Và đầu máy số 2 thì có tích hợp thêm đó là cái hệ thống chốt hãm hơi của đầu máy số 2. Chốt hãm hơi này để khi anh em lấy kích thước xong anh em chốt lại, nó sẽ đấm cái đầu máy số 2 lại, sẽ giữ nguyên, nó không có bị di chuyển khi anh em cắt. Đấy, ảnh hưởng đến là lệch kích thước của anh em, rất là an toàn. Chứ những dòng 05S thường là người ta sẽ dùng bằng tay, nhưng chúng tôi đã cải tiến hơn là chúng tôi sử dụng bằng hơi luôn. Đấy, chốt hãm hơi và hệ thống giá đỡ nhôm cùng các con lan phụ bằng nhựa cao cấp nha, sẽ không tránh trường hợp là bị móp và bị vỡ. Đấy. Ở dưới đây cũng có một cái con lan phụ khác nữa cho những thanh nhôm dài như là 5m8 đến 6m. Đấy. Và thân bệ máy của chúng tôi anh em có thể thấy đây, thân bệ máy rất là to và chắc chắn này. Anh em cắt nó sẽ rất là đầm máy và rất là chắc chắn cái máy, không bị rung lắc khi anh em sử dụng. Và hệ thống dây hơi và dây điện chúng tôi được bọc lại đó là hệ thống nhựa cao cấp. Đấy. Chịu lực nha anh em. Đấy, rất là an toàn. Và phía sau máy đây anh em thể thấy tất cả cái bít tông của chúng tôi. Đấy, những cái dòng 05 thường khác thì sẽ bít tông là bít tông tăm, nhưng chúng tôi cải tiến hơn. Bít tông này là bít tông là đặc nha, nguyên khối cho anh em sử dụng, rất là bền và ổn định. Đấy, anh em sử dụng lâu dài không có vấn đề xảy ra. Và cái đường bít tông đẩy lưỡi là bít tông dầu này. Đấy, bít tông chuyển góc toàn bộ đặc hết. Và cái phần đầu máy số 2, đầu máy số nhất cũng y chang như vậy. Đấy. Và hệ thống can đựng dầu làm mát này, anh em thể thấy không, cái can đựng dầu làm mát bằng nhựa cao cấp nha, trong suốt, anh em có thể kiểm soát được cái lượng dầu. Và có hai cái hệ thống lằng nặc ở đây. Đấy, anh em sử dụng nó sẽ không làm cái mặt nhôm nó rơi vào, nó hay bụi bẩn bay vào, nó làm tắc nghẽn cái vòi phun dầu làm mát của anh em. Đấy. Và anh em có thể tham khảo cái tủ điện này. Anh em thấy tủ điện 05S của chúng tôi không? Nó không khác gì một con 08, 09 hiện nay trên thị trường. Hai đầu máy chúng tôi sử dụng là hai ác tổng riêng biệt, hai cục khởi động từ, và ngoài ra còn có cục chống đảo pha và timer thời gian, và có hai cục rơ le cảm biến nhiệt của motor. Đấy, nhưng mà motor nó có quá công suất thì nó sẽ bị nguy hiểm dẫn đến cháy nổ. Đấy, hai cục cảm biến rơ le nhiệt đấy nó sẽ đảm bảo cho anh em. Và hệ thống dây hơi của chúng tôi này, dây hơi để riêng biệt so với dòng điện này, nó sẽ không làm tránh ảnh hưởng đến nó tiếp xúc với dòng điện, nó sẽ nguy hiểm với vấn đề cháy dây điện. Đấy, rất là an toàn cho anh em. Dòng thần 05S cũ người ta sẽ là hộp điện nhỏ và sẽ là để chung với dây điện và dây hơi với nhau. Đấy, chúng tôi sẽ làm lại hết tất cả những nhược điểm. Đấy. Và đầu máy thứ nhất của chúng tôi này có thêm đó là cái hệ thống máng trượt DC rất là dốc và trơn cho anh em sử dụng. Đấy. Khi anh em cắt nó sẽ máng trượt DC nó sẽ tự động DC rơi xuống. Đấy. Và trên này hai đầu máy chúng tôi sử dụng là hệ thống phun dầu là làm mát thông minh này, cao cấp. Đấy. Hệ thống này là hệ thống phun xương nha, có thể điều chỉnh được cái mức độ phun dầu của anh em nha. Đấy, rất là tiện lợi và an toàn. Đấy, với cái dòng vốn rất là ít thì anh em có thể sử dụng những cái con 05. Và con 05S của chúng tôi là dòng 05S cao cấp. Đấy, có tên gọi đó là máy cắt nhôm hai đầu F55. Đấy, anh em nào mà có muốn nhu cầu để tìm hiểu kỹ hơn với dòng máy sản phẩm này thì có thể liên hệ trực tiếp với tôi qua số điện thoại phía bên trên màn hình. Đấy, em Toản 0968 210 167 hoặc là số điện thoại Mobifone 0934 340 686. Thì ngoài ra chúng tôi còn cung cấp tất cả các loại máy cao cấp hơn như là dòng F66, dòng F88, F99, các máy phay đầu đố, máy ép góc, kỹ thuật số và máy đột dập cái nhảy, cái đột dập nổ, đột dập khóa, thủy lực. Đấy. Anh em nào mà thấy cái video này có thể hữu ích, có thể nhấn like, bình luận phía bên dưới, chia sẻ cho người khác biết và nhấn đăng ký kênh để theo dõi nhiều video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn anh em.